Khám phá 15 thành phố trên vách đá thách thức tử thần. Bạn có tưởng tượng được một thành phố được xây ngay trên mép vách đá cao hàng trăm mét không? Chỉ cần bước lỡ một bước là phía dưới là cả thung lũng sâu thẳm. Vậy mà suốt hàng trăm, thậm chí hàng nghìn năm, con người vẫn xây dựng và sinh sống ở những nơi tưởng chừng không thể tồn tại như vậy. Từ những ngôi làng mọc ra giữa các tảng đá khổng lồ ở Bồ Đào Nha, những thị trấn treo lơ lửng trên vách núi Yemen, cho đến các thành phố hang động cổ đại của Ý, tất cả đều là minh chứng cho khả năng thích nghi đáng kinh ngạc của con người. Trong video hôm nay, hãy cùng Cõi Lạ TV cùng khám phá 15 thành phố trên vách đá thách thức tử thần, những nơi mà chỉ cần nhìn thôi cũng đủ khiến bạn phải nín thở. Matterra, thành phố hang động cổ nhất châu Âu. Ở miền Nam nước Ý tồn tại một thành phố khiến nhiều nhà khảo cổ kinh ngạc. Đó là Matterra, nơi con người đã sinh sống liên tục trong những ngôi nhà hang động suốt hàng chục nghìn năm. Khu vực nổi tiếng nhất của thành phố được gọi là Sassi di Matterra, nghĩa là những tảng đá của Matterra. Tại đây, hàng nghìn ngôi nhà được đào trực tiếp vào vách đá vôi, tạo nên một mê cung khổng lồ của hang động, cầu thang và con hẻm cổ. Ban đầu, những hang động này chỉ là nơi trú ẩn đơn giản của người tiền sử, nhưng qua nhiều thế kỷ, cư dân đã mở rộng chúng thành nhà ở, nhà thờ và cả không gian sinh hoạt cộng đồng. Hai khu vực chính của Sassi là Sasso Barisano và Sasso Cavelso. Mỗi nơi đều có mạng lưới nhà đá chồng lên nhau, nhìn xuống thung lũng như những bậc thang khổng lồ. Trong thời Trung Cổ, Matterra từng là một trung tâm tôn giáo quan trọng. Nhiều nhà thờ trong hang động được trang trí bằng các bức bích họa theo phong cách Byzantine, một số vẫn còn tồn tại đến ngày nay. Tuy nhiên, đến thế kỷ 20, điều kiện sống khó khăn khiến khu vực này rơi vào tình trạng nghèo đói. Chính phủ Ý đã di rời hàng nghìn cư dân vào thập niên 1950 và Matterra từng bị bỏ hoang trong nhiều năm. Mọi thứ bắt đầu thay đổi vào cuối thế kỷ 20 khi các dự án phục hồi được triển khai. Năm 1993, UNESCO công nhận Sassi di Matterra là di sản thế giới. Ngày nay, nhiều hang động đã được cải tạo thành khách sạn, nhà hàng và bảo tàng. Năm 2019, Matterra còn được vinh danh là thủ đô văn hóa châu Âu. Từ những hang đá tiền sử đến một thành phố văn hóa hiện đại, Matterra cho thấy một điều đặc biệt, con người có thể biến cả vách đá khô cằn thành một nền văn minh kéo dài hàng nghìn năm. Al-Hijra, ngôi làng treo lơ lửng trên vách núi Yemen. Giữa dãy núi Haraz hùng vĩ của Yemen, có một ngôi làng khiến nhiều người kinh ngạc khi nhìn từ xa. Đó là Al-Hijra, một cộng đồng cổ nằm sát mép vách đá ở độ cao hơn 2.200 m so với mực nước biển. Từ dưới thung lũng nhìn lên, các ngôi nhà đá cao tầng dường như mọc thẳng từ vách núi. Chúng xếp san sát nhau, tạo thành một bức tường tự nhiên bảo vệ cả ngôi làng. Nhiều ngôi nhà cao đến 6 hoặc 7 tầng, được xây hoàn toàn bằng đá địa phương. Thiết kế của chúng không chỉ đẹp mà còn rất thực tế. Những bức tường đá dày giúp giữ nhiệt vào mùa lạnh và giữ mát trong những ngày nắng nóng. Các tầng thấp thường dùng để chứa lương thực hoặc chăn nuôi, còn tầng trên là không gian sinh hoạt của gia đình. Ngôi làng được thành lập vào khoảng thế kỷ 12, thời kỳ mà các tuyến thương mại qua vùng núi Yemen phát triển mạnh. Nhờ vị trí trên cao, cư dân có thể quan sát toàn bộ thung lũng xung quanh và bảo vệ con đường giao thương quan trọng. Trên các sườn núi gần làng, người dân xây dựng những ruộng bậc thang bằng đá để trồng trọt và giữ nước mưa. Hệ thống canh tác này đã tồn tại hàng trăm năm, giúp cộng đồng sinh sống ổn định trong địa hình đầy thử thách. Ngày nay, dù dân số giảm do nhiều người chuyển đến thành phố, Al-Hijra vẫn còn người sinh sống. Những con đường nhỏ, những ngôi nhà đá cổ và khung cảnh núi non rộng lớn vẫn giữ gần như nguyên vẹn vẻ đẹp của nhiều thế kỷ trước. Nơi đây trở thành minh chứng sống động cho sự khéo léo và khả năng thích nghi của con người giữa một trong những vùng núi ngoạn mục nhất bán đảo Ả Rập. Rocamadour, ngôi làng thẳng đứng trên vách đá Pháp. Ở miền Tây Nam nước Pháp, có một ngôi làng khiến du khách phải dừng lại thật lâu chỉ để nhìn lên vách đá. Đó là Rocamadour, một thị trấn cổ được xây dựng tầng tầng lớp lớp dọc theo vách đá cao của hẻm núi sông Anjou. Toàn bộ thị trấn gần như được sắp xếp theo chiều dọc. Ở chân vách đá là một con phố nhỏ với những ngôi nhà và cửa hàng cổ kính. Phía trên là các nhà nguyện và khu bảo tồn tôn giáo được xây trực tiếp vào đá vôi. Và trên cùng, như một người gác thung lũng, là lâu đài cổ nhìn xuống toàn bộ khu vực. Nguồn gốc của Rocamadour gắn liền với truyền thuyết về Thánh Amadou, một ẩn sĩ được cho là sống tại đây vào thời Trung Cổ. Khi thi hài của ông được phát hiện trong vách đá vào thế kỷ 12, nơi này nhanh chóng trở thành điểm hành hương nổi tiếng khắp châu Âu. Những người hành hương khi đến đây thường leo 216 bậc thang đá dẫn lên khu bảo tồn. Trong quá khứ, nhiều người thậm chí leo bằng đầu gối như một hành động thể hiện đức tin. Trái tim của Rocamadour là nhà nguyện Notre Dame,
nơi đặt bức tượng Đức Mẹ Đen nổi tiếng. Trong nhiều thế kỷ, người ta tin rằng bức tượng này mang lại sự bảo hộ cho những người đi biển và những người hành hương. Ngày nay, Rocamadour đón hàng trăm nghìn du khách mỗi năm, không chỉ vì giá trị tôn giáo mà còn bởi khung cảnh ngoạn mục khi các tòa nhà dường như mọc thẳng ra từ vách đá dựng đứng. Giữa thiên nhiên hùng vĩ và lịch sử lâu đời, Rocamadour trở thành một minh chứng hiếm hoi cho cách con người xây dựng nên một cộng đồng ngay trên chính sườn núi đá. Monsanto, ngôi làng mọc ra từ những tảng đá khổng lồ. Ẩn mình trên một ngọn đồi đá ở miền Trung Bồ Đào Nha, Monsanto là ngôi làng khiến nhiều người ngỡ như bước vào một thế giới cổ tích. Điều đặc biệt ở đây là những ngôi nhà không chỉ xây bằng đá, mà còn được xây quanh các khối đá khổng lồ đã tồn tại hàng triệu năm. Đi dọc các con đường nhỏ quanh co của làng, bạn sẽ thấy những tảng granite khổng lồ trở thành tường nhà, mái nhà, thậm chí là một phần của phòng khách. Thay vì phá bỏ địa hình tự nhiên, người dân từ nhiều thế kỷ trước đã chọn cách sống hài hòa với nó. Lịch sử của Monsanto gắn liền với thời Trung Cổ. Vào thế kỷ 12, vua Afonso I của Bồ Đào Nha đã trao khu vực này cho các hiệp sĩ đền thánh. Họ xây dựng một pháo đài trên đỉnh núi để kiểm soát khu vực xung quanh. Ngày nay, tàn tích của pháo đài vẫn còn đứng đó, nhìn xuống toàn bộ vùng nông thôn Castelo Branco. Nhờ vị trí trên cao và hệ thống nhà đá vững chắc, ngôi làng từng đóng vai trò phòng thủ quan trọng trong nhiều thế kỷ. Các con đường hẹp và dốc cũng giúp cư dân dễ dàng quan sát mọi lối tiếp cận. Đến năm 1938, Monsanto được trao danh hiệu ngôi làng Bồ Đào Nha nhất trong một cuộc thi quốc gia nhằm tôn vinh kiến trúc truyền thống. Danh hiệu này nhanh chóng biến nơi đây thành điểm đến hấp dẫn cho du khách yêu thích lịch sử và nhiếp ảnh. Ngày nay, khi đứng trên đỉnh đồi cạnh tàn tích lâu đài, du khách có thể nhìn thấy khung cảnh thung lũng trải dài bất tận. Một khung cảnh cho thấy rõ cách con người đã thích nghi và tồn tại giữa thiên nhiên đá khổng lồ suốt nhiều thế kỷ. Positano, thị trấn màu pastel treo bên bờ biển Amalfi. Trên bờ biển Amalfi của nước Ý, có một thị trấn khiến du khách gần như phải dừng lại chỉ để ngắm nhìn thật lâu. Đó là Positano, nơi những ngôi nhà nhiều màu sắc đổ xuống sườn núi hướng ra biển Tyrrhenian. Từ xa, Positano giống như một bức tranh sống động. Những ngôi nhà màu vàng nhạt, hồng và cam đất xếp tầng trên sườn dốc, tạo nên khung cảnh được chụp ảnh nhiều nhất tại Ý. Lịch sử của thị trấn có thể truy về thời La Mã cổ đại, khi các gia đình giàu có xây dựng biệt thự nghỉ dưỡng ven biển. Qua nhiều thế kỷ, địa hình dốc đứng đã định hình toàn bộ kiến trúc nơi đây. Các con đường trong thị trấn hầu hết là cầu thang và lối đi hẹp. Ô tô rất khó di chuyển trong khu vực trung tâm, vì vậy phần lớn du khách phải đi bộ để khám phá từng ngóc ngách. Những ngôi nhà thường được xây bậc thang, với ban công hướng ra biển. Từ đó, cư dân có thể nhìn thấy toàn bộ vịnh xanh trải dài phía trước. Trong quá khứ, Positano là một làng chài và cảng nhỏ quan trọng trong mạng lưới hàng hải Amalfi. Những vách đá cao giúp bảo vệ thị trấn khỏi các cuộc tấn công trên biển thời Trung Cổ. Đến thế kỷ 20, Positano bắt đầu nổi tiếng khi nhiều nghệ sĩ và nhà văn tìm đến đây nghỉ dưỡng. Một bài viết của nhà văn John Steinbeck năm 1953 đã khiến thị trấn được biết đến rộng rãi trên thế giới. Ngày nay, Positano là một điểm đến du lịch nổi tiếng. Những bãi biển như Spiaggia Grande nằm ngay dưới chân vách đá, nơi thuyền đánh cá và du thuyền neo đậu bên làn nước xanh. Giữa biển, núi và những ngôi nhà rực rỡ sắc màu, Positano trở thành biểu tượng cho vẻ đẹp của Địa Trung Hải và nghệ thuật xây dựng trên địa hình hiểm trở. Es Ben Haddou, pháo đài đất cổ giữa sa mạc Morocco. Ở rìa sa mạc phía nam Morocco, có một ngôi làng cổ trông giống như bước ra từ một bộ phim lịch sử. Đó là Es Ben Haddou, một cây sa, tức là ngôi làng kiên cố truyền thống của Bắc Phi. Ngôi làng nằm gần chân dãy núi Atlas và được xây bằng đất nện, gạch bùn và gỗ. Những tòa nhà màu đất đỏ xếp tầng theo sườn đồi, hòa lẫn hoàn toàn với cảnh quan sa mạc xung quanh. Es Ben Haddou đã tồn tại ít nhất từ thế kỷ 11, khi nơi đây trở thành điểm dừng chân quan trọng trên tuyến thương mại xuyên Sahara. Các đoàn lữ hành chở vàng, muối và gia vị thường nghỉ lại trước khi tiếp tục hành trình đến Marrakech. Nhờ vị trí bên bờ sông và gần một con đèo tự nhiên, ngôi làng có giá trị chiến lược lớn. Những bức tường đất dày và các tháp canh giúp bảo vệ cư dân cũng như hàng hóa. Bên trong cây sa là một mạng lưới đường nhỏ, nhà ở nhiều tầng và các sân thượng phơi nông sản. Tất cả đều được xây theo phương pháp truyền thống để chống nóng và tận dụng gió sa mạc. Trong thế kỷ 20, nhiều cư dân đã chuyển sang khu định cư hiện đại ở phía bên kia sông. Tuy nhiên, một số gia đình vẫn tiếp tục sống trong ngôi làng cổ. Năm 1987, UNESCO công nhận Es Ben Haddou là di sản thế giới nhờ giá trị lịch sử và kiến trúc độc đáo.
Nơi đây cũng trở nên nổi tiếng toàn cầu khi xuất hiện trong nhiều bộ phim như Gladiator, Lawrence of Arab và loạt phim Game of Thrones. Giữa sa mạc khô cằn, Es Ben-Haddu vẫn đứng đó qua nhiều thế kỷ. Một minh chứng cho cách con người xây dựng nên cả một cộng đồng bền vững bằng đất và trí tuệ giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Gjirokastër, thành phố đá bậc thang của Albania. Ở miền nam Albania có một thành phố cổ khiến nhiều du khách ấn tượng ngay từ cái nhìn đầu tiên. Đó là Gjirokastër, nơi thường được gọi là thành phố đá vì những mái nhà lợp đá phiến và các con đường lát đá cổ kính. Thành phố nằm dọc theo sườn thung lũng Drino. Những ngôi nhà được xây bậc thang trên sườn đồi, tạo nên khung cảnh nhiều lớp độc đáo. Từ trên cao nhìn xuống, mỗi mái nhà dường như trở thành một phần của cảnh quan đá xung quanh. Dấu tích cư trú tại khu vực này có từ thời cổ đại. Tuy nhiên, diện mạo hiện nay của Gjirokastër chủ yếu hình thành trong thời kỳ Ottoman, đặc biệt vào thế kỷ 17 và 18. Nhiều gia đình thương nhân giàu có khi đó xây dựng những ngôi nhà tháp lớn bằng đá. Các công trình này vừa là nơi sinh sống, vừa có khả năng phòng thủ khi cần thiết. Do địa hình dốc, thiết kế nhà ở tại đây khá đặc biệt. Một tầng của ngôi nhà có thể mở ra con phố phía dưới, trong khi tầng trên lại thông với con đường cao hơn trên sườn đồi. Trên đỉnh thành phố là lâu đài Gjirokastër, một pháo đài lớn đã tồn tại suốt nhiều thế kỷ. Từ các bức tường của lâu đài, tầm nhìn mở rộng khắp thung lũng Drino và những dãy núi xa xa. Ngày nay, Gjirokastër trở thành điểm đến du lịch nổi tiếng nhờ kiến trúc Ottoman, bảo tàng và các lễ hội văn hóa địa phương. Năm 2005, trung tâm lịch sử của thành phố được UNESCO công nhận là di sản thế giới, ghi nhận giá trị kiến trúc độc đáo và cách cộng đồng thích nghi với địa hình sườn núi. Giữa những mái nhà đá cổ và con đường quanh co, Gjirokastër vẫn kể lại câu chuyện về một thành phố đã tồn tại và phát triển trên sườn đồi suốt hàng trăm năm. Masule, ngôi làng không có đường phố. Ẩn mình giữa dãy núi Anbuk phía bắc Iran, Masule là một ngôi làng khiến nhiều người bất ngờ ngay khi đặt chân đến. Bởi ở đây, mái nhà của một ngôi nhà lại chính là con đường của ngôi nhà phía trên. Ngôi làng nằm ở độ cao khoảng 1.000 mét so với mực nước biển. Do địa hình dốc lớn, cư dân từ nhiều thế kỷ trước đã phát triển một kiểu kiến trúc bậc thang độc đáo. Những ngôi nhà được xây chồng lên nhau theo sườn núi. Mái phẳng của nhà phía dưới trở thành sân hoặc lối đi cho nhà phía trên. Điều này tạo nên một mạng lưới lối đi liên tục xuyên suốt ngôi làng. Masule được cho là hình thành cách đây khoảng 1.000 năm, có thể sau khi cư dân rời khỏi một khu định cư cổ gần đó. Vật liệu xây dựng chủ yếu là đất sét, gỗ và đá địa phương. Các bức tường thường được phủ lớp thạch cao màu vàng đất, giúp chúng hòa lẫn với cảnh quan núi rừng xung quanh. Một điều thú vị khác là không có xe cơ giới trong làng. Mọi hoạt động di chuyển hàng hóa và đi lại đều diễn ra bằng cách đi bộ hoặc dùng động vật thổ hàng. Trong quá khứ, Masule từng là điểm giao thương nhỏ giữa các tuyến đường qua núi. Chợ địa phương vẫn tồn tại cho đến ngày nay, với các cửa hàng nhỏ và quán trà phục vụ cư dân cũng như du khách. Nhờ kiến trúc độc đáo và khí hậu mát mẻ, Masule trở thành một điểm du lịch nổi tiếng của Iran. Và khi nhìn từ xa, ngôi làng này trông giống như một bậc thang khổng lồ được khắc trực tiếp vào sườn núi. Civitaji Bagnoregio, thành phố lơ lửng trên thung lũng. Ở vùng Lazio của nước Ý tồn tại một thị trấn nhỏ khiến nhiều người gọi bằng cái tên đầy cảm xúc, thành phố đang biến mất. Đó là Civitaji Bagnoregio. Thị trấn nằm trên một cao nguyên đá tắp núi lửa, nhô lên giữa thung lũng sâu. Nhìn từ xa, toàn bộ khu định cư trông giống như một hòn đảo đá cô lập giữa biển đồi đất. Civita đã có người sinh sống hơn 2.000 năm, với nguồn gốc từ nền văn minh Etruscan vào khoảng thế kỷ thứ 7 trước công nguyên. Người Etruscan chọn vị trí này vì các vách đá dựng đứng giúp bảo vệ khu định cư. Qua nhiều thế kỷ, thị trấn tiếp tục phát triển trong thời La Mã và Trung Cổ. Những ngôi nhà đá, nhà thờ và quảng trường nhỏ tạo nên một cộng đồng sôi động trên đỉnh cao nguyên. Tuy nhiên, địa chất của khu vực cũng mang lại thách thức lớn. Đá tắp núi lửa khá mềm và dễ bị xói mòn theo thời gian. Qua nhiều thế kỷ, gió, mưa và lở đất đã làm sụp đổ nhiều phần của cao nguyên. Các con đường cổ dẫn vào thị trấn dần biến mất, chỉ còn lại một cây cầu đi bộ dài nối Civita với thị trấn Bagnoregio. Ngày nay, du khách phải đi bộ qua cây cầu này để vào thị trấn. Khi bước vào bên trong, họ sẽ thấy những con phố hẹp, những ngôi nhà đá cổ và không gian gần như không có xe cộ. Nhờ vẻ đẹp độc đáo và lịch sử lâu đời,
Civita di Bagnoregio đã trở thành điểm du lịch nổi tiếng. Dù vậy, cuộc chiến với sói mòn vẫn tiếp tục, và chính điều đó khiến thị trấn nhỏ này trở thành một trong những nơi mong manh nhưng quyến rũ nhất nước Ý. Castellfollit della Roca, thị trấn trên lưỡi dao núi lửa. Ở vùng Catalonia của Tây Ban Nha tồn tại một thị trấn nhỏ khiến nhiều du khách phải dừng lại thật lâu chỉ để nhìn từ xa. Đó là Castellfollit della Roca, một cộng đồng được xây dựng trên mép của vách đá ba gian hẹp và cao gần 50 mét. Nhìn từ thung lũng bên dưới, các ngôi nhà dường như treo lơ lửng trên vách đá. Cả thị trấn trải dài khoảng 1 km trên dải đá hẹp, tạo cảm giác như chỉ cần vài bước nữa là chạm tới bầu trời phía trên thung lũng. Điều đặc biệt là nền đá nơi thị trấn tọa lạc được hình thành từ hai dòng dung nham cổ đại chồng lên nhau. Hàng nghìn năm trước, khi dung nham nguội đi và đông cứng, chúng tạo thành khối ba gian rắn chắc. Sau đó, hai con sông Fluvia và Toronel dần bào mòn đất xung quanh. Theo thời gian, phần đất mềm biến mất, chỉ còn lại dải đá núi lửa dài và hẹp như một chiếc mũi tàu đá vươn ra giữa thung lũng. Các ngôi nhà cổ trong thị trấn phần lớn được xây bằng chính loại đá ba gian sẫm màu của khu vực. Điều này khiến toàn bộ khu định cư hòa lẫn hoàn hảo với vách đá tự nhiên. Ở cuối mỏm đá là nhà thờ San Salvador, một công trình có từ thế kỷ 13. Từ đây, tầm nhìn mở ra toàn bộ vùng nông thôn xanh mướt của tỉnh Girona. Không gian trên vách đá rất hạn chế, vì vậy các con phố trong thị trấn nhỏ và hẹp, nhiều nơi chỉ đủ cho người đi bộ hoặc phương tiện nhỏ di chuyển. Ngày nay, khoảng 1.000 cư dân vẫn sinh sống tại Castellfollit della Roca. Họ duy trì cuộc sống giữa một trong những địa hình độc đáo nhất châu Âu. Giữa vách đá núi lửa và thung lũng xanh bên dưới, thị trấn này cho thấy một điều thú vị, địa lý đôi khi không chỉ định hình cảnh quan, mà còn định hình cả cách con người xây dựng nên một cộng đồng. Và đó là 15 thành phố và ngôi làng trên vách đá ngoạn mục nhất thế giới, những nơi mà chỉ nhìn thôi cũng đủ khiến người ta phải thót tim. Nếu bạn thấy những địa điểm này thú vị, đừng quên bấm like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình khám phá kỳ lạ khác trên khắp thế giới. Còn bây giờ, hãy cho mình biết trong số những nơi vừa rồi, bạn muốn đặt chân đến đâu nhất.